máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Thưa anh em, hôm nay Mạnh thay đổi không khí cùng với anh em một chút, là Mạnh phát trực tiếp tại showroom kho máy của Yanmar Thanh Hóa để cho anh em biết các cái điều hay, điều chưa hay và rất nhiều thứ về Yanmar. Và tất nhiên là về Yanmar tại cái showroom cho nó thay đổi không khí thôi. Còn Mạnh sẽ trả lời tất cả các cái câu hỏi, mọi cái câu hỏi của anh em về máy nông nghiệp cũng như mọi khi, và chúc cho anh em dùng cái máy luôn luôn hiệu quả và đặc biệt là máy khỏe, người khỏe. Thưa anh em, đây là showroom máy của Yanmar Thanh Hóa. Mạnh đang ngồi trên em IM3 đây, IM351 đây ạ, 351 357 đó. Chính vì thế nên là hôm nay sẽ có rất là nhiều anh em băn khoăn về Yanmar, rồi Mạnh sẽ trả lời cho anh em. Bây giờ là 8 giờ 30 phút tối thứ năm. Đây, thưa anh em, máy cấy nè, máy Yanmar IM351 357 đang rất là hot và được anh em đón nhận rất là nhiều luôn. Rồi máy cabin nè, rồi đằng sau là máy xả vòi nè, máy IH xả vòi nè, máy đóng bao nè, máy Yanmar EF393 này, rồi dầu nhớt mọi thứ. Hôm nay rất là vui là Mạnh cũng được mọi người đề nghị và anh em tạo điều kiện để ngồi ở showroom của Yanmar để phát trực tiếp trả lời cho anh em rất là nhiều thứ về máy móc nông nghiệp. Ngồi ở đây thì sẽ cho anh em thực mục sở thị rất là nhiều máy, các cái cơ cấu chi tiết, rồi có thể là anh em nào mà hỏi mà liên quan đến những cái máy này thì Mạnh sẽ trả lời cho anh em tương đối là cụ thể để làm sao anh em hiểu biết tốt hơn và có những cái cách sử dụng cũng như là tận dụng cái máy một cách hiệu quả. Và đặc biệt là nếu như anh em nào mà quan tâm đến chuyện đầu tư máy móc thì có thể hiểu biết nhiều hơn để đưa ra những các cái quyết định sáng suốt hơn. Rồi, thưa anh em, là cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi kênh Kỹ thuật Máy KTM trong suốt thời gian vừa qua, và đặc biệt là cảm ơn những người anh em đã cho Mạnh một like trong các cái buổi phát trực tiếp, những cái tương tác của anh em, những cái bình luận và đặc biệt là những nút like của anh em là một điều rất là quan trọng trong những cái buổi phát trực tiếp để cái sự lan tỏa của các cái thông tin kỹ thuật từ hệ thống anh em kỹ thuật máy và cá nhân Mạnh đến mọi người sẽ được tốt hơn thông qua cái nền tảng phần mềm ứng dụng YouTube. Rồi, và Mạnh xin phép được giới thiệu qua cho anh em này về các cái máy móc có trong cái showroom Yanmar này để cho anh em biết. Và hiện tại Mạnh đang ngồi tại con máy IM3 nhé. Rồi đây, Mạnh sẽ quay lại và cho anh em một vòng. Mạnh xin phép anh em vài phút và để anh em chiêm ngưỡng. Hôm nay là buổi tối nên là không có ai. Đây là đây là dàn chảo của Yanmar, dàn chảo 6 Yanmar. Đây là IM này, 357 này. IM 357 này đang rất là hot và rất là được anh em đánh giá rất cao nhé. Thưa anh em, 357 351 này. 351 này. Rồi, máy cấy ngồi lái này. Rồi máy cấy dắt tay này. Đây. Muốn đi nhanh thì hãy đi một mình, còn muốn máy mạnh thì hãy tìm IM3. Đó, thưa anh em. Rồi, cho anh em tham quan thêm chút nữa nhé. Đây là Solid 90 cabin máy lạnh 90 mã lực, có một cái giá rất là phải chăng, 760 triệu. Đây, Solid 90 đây, 760 triệu cho anh em nào mà yêu cabin cũng như là làm ở cái khu vực đồi đất khô. Rồi tiếp tục nha. Đây là Yanmar 850 đóng bao xả vòi full đây ạ. Đây,
Đó, đây là 850 đóng bao, phí lắm, nhiều lắm. Đó, đây IH850 đóng bao đây, IM351 này, EF393 này, đấy EF393. Con này là con 850 xả đóng bao này. Rồi sơ sơ vậy thôi, sơ sơ vậy thôi. Quan trọng nhất là những câu hỏi của anh em. Đây Mạnh sẽ trở lại em IM3 ngồi cho nó thoáng mát. Rồi thưa anh em, là anh em mà đặc biệt là có những cái câu hỏi gì về máy móc, úi dồi, máy móc Yanmar thì hãy câu hỏi nhé. Còn ngoài ra thì vẫn là thường xuyên là anh em Mạnh khuyến khích anh em hỏi các cái lỗi kỹ thuật về máy, lỗi kỹ thuật về máy để Mạnh đọc to lên và giúp cho anh em khác cũng có thể nghe được các cái lỗi của máy. Rồi đây, úi giời, rồi bắt đầu Mạnh sẽ bắt đầu quay lại từ đầu để đọc các anh em nhé. Xin chào Bi Bách là khá là mới đấy, khá là mới, có vẻ là khá là mới rồi ạ. Xin chào Bi Bách, xin chào Cường Con, xin chào Sike. Xài Yanmar rồi không muốn xài Kubota nữa. Nó cũng là một cái điều rất là đặc biệt, một cái điều rất là đặc biệt mà Mạnh cũng là một người cũng khá là khó tính trong các cái câu chuyện về kỹ thuật, về các cái tính năng kỹ thuật cũng như là tác dụng của cái máy. Thật sự là mình cũng là một người trong hội nhóm anh em mà chơi ấy, thì mình cũng khá là khó tính để đưa ra các cái lựa chọn cũng như đánh giá. Thế thì Mạnh cũng là một người mà cũng là fan hâm mộ của Kubota, fan hâm mộ của John Deere, và đâu đó cũng fan hâm mộ của Yanmar rất là nhiều. Thì về cơ bản là cái máy Yanmar nó đến Việt Nam sau và nó cải tiến rất là nhanh và cải tiến nhiều để làm gì, để nó có cái tính năng nó hướng đến người dùng cuối, tức là người nông dân nhiều hơn, cái người chủ ruộng nhiều hơn, để nó thay đổi, nó nâng cấp lên một chút để tạo cái chỗ đứng trong thị trường. Thì Mạnh nghĩ là người ta cũng nâng cấp nhiều thứ, rất là nhiều thứ. Thì một video nào đó Mạnh sẽ có thời gian thì Mạnh sẽ nói rất là nhiều về những cái nâng cấp cũng như là những cái khác biệt giữa Kubota và Yanmar. Còn tất nhiên là quan điểm của từng người thôi. Ví dụ bạn Sike cũng là một bạn tên nick Sike thôi nhé, cũng là một bạn mà đã theo dõi kênh kỹ thuật máy KTM cũng rất là lâu rồi, và bạn cũng có một cái đánh giá là xài Yanmar rồi thì không muốn xài Kubota. Thì đó là cá nhân, cũng tùy mỗi người mỗi cái cảm nhận. Mạnh cũng cho rằng là máy Yanmar có nhiều cải tiến rất là hay, và đặc biệt cũng như là cái độ ổn định về bơm số động cơ, và đặc biệt là máy cày, máy kéo thì nó linh hoạt, nó số cơ nhưng mà đồng tốc. Thì có lẽ là có những anh em trải nghiệm thì cho những cái ý kiến như vậy. Xin chào Xuân Triệu, xin chào Nguyễn Văn Lương, xin chào Bi Bách. Số nhớt đề nổ có phải chờ bơm nhớt lên mới vào số không anh? Thật ra ấy thì số nhớt nó là một cái loại, Mạnh nói kỹ hơn để những anh em chưa hiểu về số nhớt ấy, là cái loại mà phụ thuộc vào cái bơm thủy lực, nó đẩy nhớt vào trong cái hệ thống côn nhớt và van, cái van thủy lực, cái xi lanh thủy lực để đưa các cái càng chạc đẩy cái bánh răng ra vào để thay cho cái cơ khí của người đẩy cái bánh răng trực tiếp từ càng cua, và nó là cái hệ thống xi lanh đẩy càng cua và côn nhớt. Vậy thì thưa với bạn là trên thực tế thì chúng ta hoàn toàn có thể nổ máy lên cái là vào số đi được ngay. Đó là trên thực tế, và máy đang còn ngon, là hoàn toàn có thể như thế được. Nhưng khuyến cáo để cho anh em có thể dùng được cái số nhớt nó bền hơn, nó ít có vấn đề hơn, thì anh em nên khởi động lên
khoảng 30 giây đến 1 phút rồi anh em hẳn thao tác. Kể cả số cơ mà chúng ta nâng cái tay nâng thủy lực đây, nâng cái tay nâng thủy lực, ví dụ đây là tay nâng thủy lực này, đó, tay nâng hạ thủy lực đây, tay nâng hạ thủy lực đây. Về cái chuyện nâng hạ nông cụ phía sau ấy, thì chúng ta cũng nên là nổ máy lên chờ một lúc. Nhiều anh em mạnh thấy là sẽ làm này, lúc mà lên máy không để ý cái tay này có thể là đang nâng lên cao hết cỡ, nhưng mà cái móc 3 điểm nó cũng như là cái sới nó đang hạ xuống, thế chúng ta lại đi có ai đó kéo cái van này lên thì chúng ta cũng không để ý, và chúng ta đề nổ một cái thì cái sới nó nâng lên luôn, thì nó cũng không tốt cho bơm, bởi vì lúc đấy bơm nó chưa được đầy, nó chưa được bơm đầy cái hệ thống, cũng như là trong cái bánh răng nó vẫn đang bị có một chút nào đó nó bị bởi vì để lâu nhớt nó sẽ tụt. Thế thì chúng ta thường là phải thế này, đẩy hạ cái này xuống và nổ máy để cho cái hệ thống thủy lực nó bơm nhưng mà nó không tải, để nó tốt cho bơm và tốt cho hệ thống van hơn là chúng ta nổ máy mà nó đang trong tình trạng hoạt động. Cũng như là cái số nhớt mà bạn Bi Bách có nói là nổ máy thì theo như thực tế thì vẫn có thể chạy được bình thường, nhưng mà để cho nó tốt về bơm, tốt về hệ thống thủy lực, về hệ thống van, hệ thống làm việc thì chúng ta nên nổ máy ở trạng thái không tải nhá, tức là không vào số, không nâng hạ, khoảng 30 giây để cho bơm nó đều, thì chúng ta hẳn thao tác thì nó sẽ rất là, gọi là máy mình yêu máy mà, máy nó sẽ ổn hơn bạn nhé. Rồi, xin chào Vong Sáng. Máy cày ben điện khó sửa không anh? Thật ra thì máy cày ben điện ấy, nó không có gì là khó sửa cả, nó còn dễ sửa hơn ben cơ nếu như nó hỏng, nhưng mà vì nó hỏng điện thôi. Thật ra hỏng điện, những cái đồ điện mà thông thường thì nó dễ hơn là cơ, bởi vì cơ là đã hỏng nhiều thứ, nhưng mà điện thì nó sẽ hỏng công tắc điện, hỏng đường dây điện, hỏng cầu chì và rắc nối về cơ bản vậy thôi. Nhưng mà nhiều trường hợp anh em để nó quá đi, nó om, nó thối, nó chập, nó tùm lum thì xét một cách cho cùng là để quá đi thì cái hệ thống điện nó sẽ chập, và cùng lắm là chúng ta đấu lại đấy, cùng lắm chúng ta đấu lại thì máy cày ben điện thì nó sẽ ổn định hơn, và nó không phụ thuộc vào quá nhiều người, quá nhiều cái tay lái ổn định, và nó sinh ra để cho nhiều người có thể lái được. Cùng một cái máy nó không kén người lái lắm, đó là ben điện, nhưng mà chắc chắn nó phải bảo dưỡng cẩn thận hơn. Rồi, đó là cái về ben điện nhé. Còn hỏng thì dễ sửa hay không thì có nhiều cái ben điện hỏng dễ lắm, nó chỉ đơn giản bị mất điện thôi, chứ còn ben điện nó cũng rất là ổn định nếu chúng ta nhớt nhau mọi thứ tốt. Bạn Vong Sáng nhé. Xin chào Thắng Trần Hải, cho em hỏi IH700 bữa có bay của cái gì? Bữa có bay của Trung Quốc không là sao? Mình chưa hiểu cái câu hỏi của bạn, nhưng mà mình trả lời vì liên quan đến chữ Trung Quốc nên là mình sẽ hiểu là ý của bạn là có phải là ở Trung Quốc hay không, là có phải là xuất xứ Trung Quốc hay không. Thì mình trả lời bạn là rất nhiều thứ của Yanmar, của Kubota, của John Deere, 3 cái hãng lớn là xuất xứ từ Trung Quốc, bởi vì là người ta có những cái nhà máy ở Trung Quốc, có những cái nhà máy lắp ráp sản xuất phụ tùng phụ kiện ở Trung Quốc chính thức, cũng giống như là Samsung của Việt Nam, và làm theo cái tiêu chuẩn cũng như là người Nhật, người ta ở đấy người ta kiểm soát. Thế thì nhiều thứ sẽ xuất xứ ở Trung Quốc, nhiều linh kiện, nhiều các cái loại có thể lắp ở Trung Quốc, nhưng mà chúng ta hãy hoàn toàn yên tâm về cái chất lượng, về cái sự ổn định của nó, về lắp đặt, về linh kiện, nhưng mà đặc biệt là đối với động cơ thì thường là của Nhật bạn nhá, thường là của Nhật, và các cái linh kiện quan trọng thì sẽ ở Nhật. Thì cái chuyện mà ở Trung Quốc, ở những cái hãng lớn, thật ra là các cái hãng lớn đấy, hãng rất là lớn như Yanmar, Kubota, John Deere, 3 cái hãng đấy mạnh ở Việt Nam này là rất là lớn,
gọi là người ta đặt trụ sở ở Việt Nam và người ta xác định ở Việt Nam hàng trăm năm ấy. Đó, đồng hành cùng với đất nước Việt Nam mình hàng trăm năm, thì người ta có rất nhiều nhà máy ở Trung Quốc, nhưng mà đã là chính hãng thì anh em lại hoàn toàn yên tâm. Giống như là chúng ta có cái điện thoại iPhone thôi, cái điện thoại iPhone thì 99% là sản xuất ở Trung Quốc đấy, cũng như là Samsung thì 99% là ở Việt Nam. Thì cũng đừng có quá lăn tăn khi mà mua những cái máy ở những cái chính hãng như thế, thì đừng có vì là nó xuất xứ ở đâu để mà quá suy nghĩ nó bạn nhé. Còn IH700 có phải Trung Quốc hay không thì có Mạnh không thể xác minh được là nó ở những đâu, vì nó là gọi là các linh kiện đa quốc gia bạn nhé. Còn cũng có rất nhiều thứ ở Trung Quốc. Rồi, xin chào Duy Trần, xin chào Tuấn Bắc Hà Trần, chào anh, ruộng nhỏ và bậc thang dùng DC35 có ổn không? Thật ra thì mình nói thật lòng nhé, là mình không có cảm tình với máy DC35. Không có cảm tình với máy DC35 ở những cái điểm nào. Một là cái động cơ của DC35 là động cơ phun gián tiếp, turbo phun gián tiếp là mình đã không thích rồi. Cái phun gián tiếp ấy, nó tốc độ nó cao nhưng mà nhiệt nó cũng cao, và về nhiên liệu nó sẽ hao hơn, và về công suất thì nó cao nhưng mà mô men xoắn nó thấp, tức là cái sức vượt tải nó thấp. Rồi DC35 cũng nhiều trục trặc về bơm số động cơ, ba cái đó bơm số động cơ là mình không thích. Đó là quan điểm cá nhân của mình là như vậy. Và nó cũng hơi nhỏ, để tất nhiên là nhỏ thì mới nói đến dụng bậc thang, nhưng mà bạn xác định mua DC35 là cũng phải xác định là phải nghiên cứu kỹ về kỹ thuật và sửa chữa cũng tương đối vào. Xin chào Tuấn Lâm Văn, xin chào Tiến Vũ, xin chào Trực Nông. Anh Mạnh ơi, cho em hỏi máy gặt MGC 558 bị vỡ nhông hành tinh, sau đó thay rồi mà giờ bơm di chuyển kêu réo, có phải bị chết bơm không? Kêu réo thì bạn phải xem là cua nó có ngọt không là một, rồi đi lên dốc cao, bậc cao nó có tốt không là hai. Còn kêu réo thì cũng nhiều lý do, nhưng mà réo thì đã bơm mà nó kêu ấy thì nó cũng đã nhắc cho chúng ta biết là đang bắt đầu có vấn đề. Nên là bạn cũng phải quan tâm về nhớt lọc của nó, phải quan tâm về nhớt lọc đặc biệt cho nó, xem là lọc có tắc hay không bạn nhé. Rồi, xin chào Huân Đàm, chào anh, cho em hỏi máy DC70 Bluetooth có khác máy Thái như nào? Máy DC70 Bluetooth ấy thì nếu như mà nói chung về DC70 Việt Nam, Thái, Cam thì nó có những cái đời khác nhau. Ví dụ như đời VN, đời Bluetooth, đời New Ship, thì 70 Thái nó cũng có những cái đời như vậy. Thật ra là nếu như cùng Bluetooth với nhau, cùng cái đời với nhau thì nó chả khác cái gì cả. Thật sự nó không khác một cái gì, bởi vì nó làm cùng ở một nơi. Và mọi người thường hay có cái nói là cái sở thích, rồi cái tâm lý là thích đồ Thái, nhưng mà kỳ tình ra thì nó cũng từ một nơi thôi bạn nhé. Rồi, xin chào Minh Trần Văn, anh cho em hỏi IM357 có ăn dầu, nó ăn dầu có cách khắc phục không anh? IM357 ấy, mà bạn nói là ăn dầu thì nói thật sự là cũng không thật sự đâu, không thật sự đúng. Và nếu như mà bạn đang nói ăn dầu, tức là bạn đang so sánh với máy có cái mã lực nhỏ hơn. Đó, so sánh với máy, ví dụ như bạn so sánh với 5018 hoặc là IM351 thì nó ăn dầu hơn. Đó là điều đương nhiên, bởi vì nó khỏe hơn, nó tới 57 mã lực. Cái IM357 anh em hãy hiểu là nó 57 mã lực, và nó có một cái gọi là dự phòng, cái gọi là công suất dự phòng để nó thoát tải. Anh em thấy chạy cái con máy đấy gần như nó ít xỉu tua lắm, bởi vì nó có dự phòng và nó phải được so sánh. Nếu như mà bạn nói về ăn dầu thì mình tin là bạn đang so sánh với một cái con máy nào đó, bạn lấy chuẩn, và thường anh em hay lấy chuẩn với 5018. Thì 5018 thật ra nó chỉ có 49 phẩy mấy mã lực thôi,
nó không phải là cao hơn 50 đâu, mà coi như nó 50 mã lực đi thì nó 50 mã lực thì nó không so sánh với 57 mã lực. Mà cái con IM357 này đây là nó phải so sánh với con độ ăn dầu với con 6040, với con 6040 nhé, bởi vì nó 57 mã lực đây. Đó, nó phải so sánh với con 6040 để biết nó có ăn dầu hay không bạn nhá. Thì Mạnh cũng đã so sánh rồi, không cần phải, anh em cũng không cần phải tốn công so sánh làm cái gì. Mà nếu như mà so sánh cái độ ăn dầu của con 357 và con 6040 của ta, tức là 60 mã lực của ta đấy, thì thưa với anh em là con 357 nó ít hơn 6040 nhiều lần, ít hơn nhiều, không nhiều lần hơi quá nhưng ít hơn nhiều. Đấy, thì chính vì thế nên là Mạnh sẽ không có cái cách gì để chỉnh cho con 357 ăn ít dầu hơn so với máy 5018. Bởi vì là nó đang công suất cao hơn. Mà anh em phải hiểu rằng là một cái lượng tiêu thụ nhiên liệu nó sẽ lột tả cái, nó sẽ đại diện cho cái công suất. Có nghĩa là người ta tính cái chỉ số tiêu hao nhiên liệu của động cơ là dựa trên công suất. Đó, ví dụ như 290 gam nhiên liệu trên một công suất, là trên một HP đấy, trên một ngựa, trên một giờ, hay là 283, hay là 198, hay là 205, thì người ta lấy cái gam nhiên liệu trên một công suất trên một giờ, trên một mã lực trên một giờ, chứ người ta không tính là tổng công suất bao nhiêu. Chính vì thế nên là Mạnh cũng đang nghiên cứu rất và theo dõi rất là kỹ. Thì cũng hay có nhiều anh em là so sánh nó với con 5018 thì nó khỏe hơn 7 mã lực mà nó lại còn có công suất dự phòng để nó bơm thêm nữa, thì nghiễm nhiên là nó phải giàu hơn. Mà phải hãy so sánh nó với con 6040. Nếu như mà bạn thấy nó và con 6040 mà ăn dầu như nhau, hoặc là nó chỉ kém con 6040 một chút xíu không đáng kể, thì hãy nhắn tin cho Mạnh, hãy liên hệ Zalo với Mạnh qua số điện thoại 0904 987 558. Mạnh sẽ chỉ cho bạn cách chỉnh. Nếu như mà nó ăn nhiều hơn con 6040, ở nhiều bằng thôi, đừng có nhiều hơn là không được, nhiều bằng hoặc là chỉ kém hơn chút xíu so với 6040, thì hãy nhắn tin ngay cho Mạnh để Mạnh chỉ cho cách chỉnh. Đó, còn nếu như bạn so sánh với 5018 thì Mạnh chịu, không có cách gì chỉnh cả. Chỉnh được nhưng mà nó sẽ yếu bạn nha, nó sẽ, cái tải nó không đạt vào, nó chỉ tàng thôi, như 5018 thôi. Rồi, đó là câu hỏi của đâu nhỉ? Của bạn Minh Trần Văn về 357. Đó, hãy so sánh với máy có mã lực tương đương nha để quyết định nha. Xin chào Dương Trần, xin chào Nguyễn Minh Huy. Máy trong lúc đang nhả côn có mạnh hơn lúc nhả hẳn, phải không anh nhỉ? Động cơ mà trong lúc đang nhả côn thì có mạnh hơn lúc đang nhả hẳn hay không? Đó là một câu hỏi mà rất là mới và rất là hay. Mà hình như là trên các cái buổi phát trực tiếp cũng như là các cái bình luận, các cái câu hỏi gửi về cho Mạnh là chưa có câu hỏi nào giống như câu hỏi này. Thì Mạnh xin trả lời với bạn là hoàn toàn không khác gì nhau. Hoàn toàn không khác gì nhau. Với một lý do này. Khi mà bạn đang nhả côn hoặc chưa nhả côn thì bạn nghĩ rằng là cái tua nó đang tốt, đúng không? Nó đang tốt tua. Nó đang thoát tải, gọi là nó có tải đâu mà chả thoát. Thì nó đang tốt tua. Thế nhưng mà bạn đang nhả côn, khi bạn nhả côn thì bắt đầu gọi là nó có tải, thì máy, bạn nghĩ là máy nó yếu đi. Hoàn toàn không phải nha. Đúng là nhả côn là có tải, ít nhất là tải cái ma sát trong hộp số, tải tất cả bánh răng mọi thứ trong hộp số. Nhưng mà hệ thống động cơ nó có một cái bộ điều tốc tự động, và bạn có tải đơn giản chỉ là nhả côn bình thường, thì cái điều tốc tự động đấy nó sẽ bơm thêm nhiên liệu để bơm thêm công suất, và nó giữ cái sức
của cái động cơ vẫn y nguyên, nên là không có chuyện là nhả côn là yếu đi nhá. Đấy, trừ khi là ô tô xăng, trừ khi là ô tô xăng hoặc các cái xe ô tô khác. Còn trên máy nông nghiệp, đặc biệt là máy cày máy kéo thì không có chuyện đó bạn nhé, vì nó có điều tốc tự động rồi, nó có điều tải tự động. Rồi tiếp tục là câu hỏi của bạn Sike, máy 494 phai 1300 m2, tốn 1,4 lít. Ok, ngon. Ngon, quá ngon. Rồi phay mà như thế là ngon. Gọi là 494, Yanmar 494 là dùng động cơ 4TNV88, 4TNV88 mà 1300 m2 bạn ấy đo hết 1,4 lít nhiên liệu. Tức là nếu tính theo xào trung bộ thì một xào 10, hai xào 10 hết có 1,4 lít. Ui rồi, thế thì ít quá. Chắc là bạn phay đơn giản. Hai xào 10 mà tốn có 1,4 lít, tức là một xào chia cho gần như chia cho 3 đi. 4 3 12 có 0,4 0,5 lít. Chưa đến 0,5 lít. Một xào sới nhá. Mà thưa với bạn, thưa với anh em là sới thì có sới nó là cái lúc mà công suất của máy cao nhất, bởi vì phải ga đủ tua mới sới được. Ga đủ tua vạch xanh mới sới được, mới tốt được. Đây là cái cung cấp của bạn có nickname tên là Sike, cảm ơn bạn rất là nhiều. Rồi xin chào Mạnh đính chính thêm một chút nữa là cái máy 494 ấy, nó sới luống hay lắm. Nó sới luống rất là hay, bởi vì nó có cái tốc độ chậm tốt. Và kể cả anh em nào mà quan tâm đến sới luống, cái công việc sới luống thì 351, 357 cũng là một cái lựa chọn hoàn toàn phù hợp với những anh em mà thích sới luống. Và kể cả là sới luống cao thì có cái tốc độ di chuyển ở cái tốc độ sới mức ga to nhất và tốc độ di chuyển chậm nhất. Mức ga to nhất để sới luống, tốc độ di chuyển chậm nhất chỉ có 2,6 km/h thôi. 2,6 km/h là rất phù hợp, gọi là đủ chậm để ép những cái luống cao. Và số 2 của nó, số 2 tầng chậm cũng rất phù hợp để ép những cái luống ướt, số 2 hoặc số 3 tầng chậm. Và cái tải của nó thì Mạnh thưa với anh em là tải của nó là so sánh với tải của động cơ 60 mã lực, gần 60 phân mã lực luôn bạn nhá, anh em nhá. Nên là những anh em nào mà có cần lựa chọn để sới luống thì khi mà chúng ta dùng dàn sới ép luống ấy, chúng ta phải chọn các cái thông số rất là kỹ. Lựa chọn máy để phục vụ cho việc ép luống là đã phải lựa chọn thông số kỹ rồi. Sới cũng phải kỹ, tốc độ phải kỹ, công suất phải kỹ, phải đúng, phải chuẩn thì chúng ta sới luống nó mới đạt cái hiệu quả cao. Đặc biệt là những cái luống mà có yêu cầu kỹ thuật cao, mịn, kích thước cao, rộng thì chúng ta phải chọn cho tốt, cho đúng. Rồi sới luống khô, luống ướt. Xin chào Thanh Hữu, chào chú Mạnh, chúc chú luôn mạnh khỏe và có nhiều video hay để cho anh em máy nông nghiệp học hỏi. Cảm ơn anh Thanh Nguyễn Hiếu rất là nhiều ạ. Và hy vọng là những cái tư vấn của Mạnh sẽ giúp cho anh em ở dùng máy nông nghiệp ở khắp nơi sẽ chủ động điều chỉnh, bảo dưỡng chính trước khi mà cái lỗi nó xảy ra, để cho cái lỗi nó không hề bị đến với cái máy của mình. Thì đó là một cái mục tiêu rất là lớn của các buổi phát trực tiếp và các video của Mạnh, để gọi là Mạnh đọc những cái câu hỏi từ trên xuống dưới, rồi những cái thắc mắc của anh em, rồi chọn những cái chủ đề mà nó phù hợp với cái sự băn khoăn của anh em, để anh em biết trước cái lỗi của máy. Rồi các cái video khác thì sẽ hướng dẫn cho anh em cách bảo dưỡng, sửa chữa, sử dụng như thế nào, độ chế cái gì, hay là dùng như ra làm sao để cho nó thuận tiện. Thì thật sự đó là cái mong muốn của hệ thống anh em kỹ thuật máy KTM, cũng như cá nhân Mạnh muốn chia sẻ lại những cái kinh nghiệm qua mười mấy năm làm máy nông nghiệp của anh em.
Bởi vì là anh em cộng đồng chúng ta nó cũng không nhiều đâu. Khi mà chúng ta cùng nhau phát triển thì cái việc cơ giới hóa nó sẽ rất là tốt, và chúng ta đều có những cái sự cộng đồng và sẽ chia và thành công như nhau. Rồi, xin chào Xuân Triệu, anh ơi cho hỏi nhỏ cái máy DC70 sao người ta dùng nhiều đời 15, 17 sao đời 16 ít sử dụng vậy? Em nghe thông tin vỉa hè đời 16 hay bị lỗi phải không? Cái này thì mình nghĩ là anh em sẽ phải biết hết rồi mới đúng, chứ không cần phải hỏi nhỏ. Bởi vì là xét một cách cho cùng thì nó đời nó lâu rồi, và những cái gì nó đã sinh ra rồi, đã sinh ra rồi. Thế thì mình cũng chia sẻ với anh em là tại sao lại có cái băn khoăn của Xuân Triệu. Thì vì có cái băn khoăn Xuân Triệu nên mình cũng nghĩ là sẽ có nhiều anh em chắc là chưa nắm được nhiều. Máy DC70 thì cái đời 16 và cả 17 và nửa đầu năm 17 là xảy ra hai vấn đề lớn. Một là gãy trục bùng đập liên tục, có những trục bùng đập mình đã thay 5 lần rồi cũng vẫn gãy, bởi vì nó bị lệch khung, nó bị lệch cơ khí, thì lệch chế tạo bị sai. Thứ hai là bơm cao áp có vấn đề, động cơ có vấn đề, là kẹt bơm cao áp rồi hỏng bơm cao áp. Bơm cao áp là trái tim của cái máy, và hay bị nóng. Rồi thế đến mãi 18, gần 18 bắt đầu mới cải tiến 4-5 lần cái trục bùng đập vẫn bắt đầu hơi bị. Rồi xong mãi lên 18 qua Bluetooth rồi new ship Bluetooth cộng new ship rồi mới bắt đầu là đi vào cái tương đối ổn định. Nhưng mà về cơ bản là người ta né cái 16 và nửa đầu 17 là như vậy. Đó là gãy trục bùng đập nhiều, cuối 15 cuối 15 nguyên 16 và đầu 17 thì nó gãy trục bùng đập, rồi động cơ nó yếu, nó nóng. Thì cái đó nhiều anh em chắc là chia sẻ cho nhau đã biết cụ thể rồi. Thì anh em cũng nên có những cái lựa chọn cho nó chính xác khi mua máy cũ nhé. Tất nhiên là Mạnh cũng làm những cái video để chỉ cho anh em cách giải quyết các vấn đề đấy, nhưng mà giải quyết nó cũng chỉ là một phần thôi. Rồi, và nói một cách cho cùng thì DC70 là thông dụng, nhưng mà cũng có một vài cái mà nói đi nói lại, nói tái nói hồi, nói cả năm cả đời, cả bao nhiêu năm mà vẫn vậy. Đó là động cơ thì tua tải kém, gọi là cái tư duy của cái việc thiết kế của cô ta là người ta thiết kế vừa chạm ngưỡng, không có dư. Có nghĩa là người ta đặt những cái động cơ, những cái mã lực không có dư, gọi là không có dự phòng. Người ta gọi là phải làm dự phòng để làm những cái môi trường mà nó khó hơn, nó khắc nghiệt hơn. Bởi vì chúng ta làm nông nghiệp, chúng ta làm máy móc, chúng ta làm nhiều môi trường khác nhau, lầy lội rồi, lúa cao, lúa tốt, lúa dày, lúa thừa, lúa trúng, lúa không trúng, đúng không ạ? Thế gặp những cái lúc mà nó căng, nó nặng mà chúng ta đẩy mạnh là nó xìu tua xuống, rồi nó bị ra lúa cũng hơi nhiều. Đó, ra lúa hơi nhiều rồi, động cơ thì hay nóng. Nói chung là động cơ của DC70 là anh em phải hết sức chú ý về nhiệt là cực kỳ chú ý về nhiệt, về tải là hay bị quá tải và nóng, cũng như là về sàng thì nó hơi bị ra lúa nó hơi bị nhiều. Nên là đó là những cái mà Mạnh cũng không hiểu tại sao mà người ta cũng không nói nhiều, nói đi nói lại, nhưng mà người ta cũng không có cải tiến. Thì đôi khi nó có thể là về giá, đôi khi nó có thể là về cái sự ưa chuộng của anh em nó nhiều quá, đang ở trên đỉnh cao mà người ta nghĩ là như thế là được rồi, không cần phải làm gì nữa, vẫn bán được tốt. Nên là bản thân Mạnh thì Mạnh muốn là có nhiều hãng khác nhau đến với chúng ta. Ví dụ Yanmar đây đến sau, nhưng mà người ta cũng có những cái ý thức để người ta cải tiến rất là nhiều, và nó động cơ bơm số thì không có gì để chê, và còn phải khen nhiều, và sạch lúa. Tất nhiên là còn một số các cái điểm yếu, ví dụ như là chạy lầy nó chưa tốt, anh em về thường hay phải chế lại một chút, chỉnh lại một chút ở gầm
thì nó chạy lầy nó sẽ trơn tru hơn. Đấy, nhưng mà động cơ bơm số và độ sạch lúa thì không có cái gì bằng. Mạnh rất là ưng những cái đó, những cái gọi là những cái phần lõi là rất là ok. Rồi, đó là câu hỏi nhỏ vỉa hè của bạn Sơn Triệu một chút nha. Rồi, xin chào Trần Tuấn, bữa nào làm video nói về máy Zeto đi anh. Zeto ok nhá. Trần Tuấn có điều kiện mình sẽ làm, bởi vì là cái khu vực mạnh ở thì nó cũng hơi, nó chưa có cái máy đấy, nó chưa có cái máy đấy về, nên là chưa có cơ hội để gặp và trải nghiệm nhiều. Tất nhiên là cái máy Zeto này mình cũng theo dõi lâu rồi, nhưng mà phải trải nghiệm thật sự thì mới có nhiều cái để nói được. Xin chào Cường con, anh Mạnh ơi cho em hỏi máy kéo mới hết nước có ảnh hưởng gì không? Máy kéo mà mới hết nước mà chưa xịt khói nhé. Hết nước quan trọng nhất là xịt khói chưa, chết toi chưa. Gọi là máy nó chết toi chưa, nó chết chưa, tự chết, xịt khói và tự chết thì chắc chắn là ảnh hưởng cực lớn. Phải gioăng mặt máy, phải hơi số 1, số 2. Nhưng mà nếu như mà bạn thấy nó nóng quá mà bạn bình tĩnh, bạn chậm lại, xong bạn tắt máy, xong kiểm tra mới thấy bắt đầu hết nước mà chưa có khói thì ok nhá bạn nha. Hy vọng là cái máy của bạn nó sẽ đang trong tình trạng đang còn ổn và đúng lúc, dừng đúng lúc. Rồi, xin chào Hoài Phạm. Anh Mạnh cho em hỏi của Phát vẫn hoạt động bình thường, đèn báo sạc không báo lỗi mà sao không sạc vào bình được, làm sao biết nó hỏng ở đâu? Để biết nó hỏng ở đâu thì rất là đơn giản, bạn dùng cái đồng hồ bạn đo ở hai đây. Rất là may là hôm nay Mạnh đang ở trên mấy cái máy cày, Mạnh sẽ chỉ cho anh em cách kiểm tra cái máy phát. Như bạn nói là nó phát bình thường nhưng mà nó không sạc vào bình được. Đây là 357. Mở hết nắp cabo nhé. Đây là bình này, dương này, âm này. Đó, dương âm. Và đây là máy phát này, máy phát điện đây. Máy phát điện đây thì thưa với bạn là có một cái dây to đây. Đây là cái dây to. Đây là cái dây rất là to nhé. Dây to ở trên máy phát. Dây này nó sẽ đi đến đâu? Nó sẽ đi tuốt đến đây. Đến qua cầu chì. Qua cầu chì tổng. Qua cái đám cầu chì tổng, một trong những cái cầu chì tổng này. Và nó chạy đến cực dương của bình ắc quy. Qua cái rắc này. Qua cái rắc điện này. Nói chung là nó chạy đến cực dương của bình ắc quy. Để cái máy phát nó bơm điện vào cực dương của bình ắc quy, chỗ đây, thì nó đạp vào bình ắc quy. Vậy thì nếu như mà cái máy phát này của bạn mà nó đang phát ra điện, tức là nó đang tắt, gọi là nổ máy, nó tắt được cái đèn báo sạc nha. Đây mình đóng cái này lại cho nó cẩn thận. Nếu như mà cái máy phát này phát ra điện, tức là cái đèn báo sạc ở trên bảng táp lô này, đèn báo sạc khi mà nổ máy lên nó tắt là tức là đang phát ra điện, thì máy phát này hoạt động bình thường ok. Nhưng mà cái dây này có thể nó bị mo ve ở đâu đấy, nó bị mo ve điện ở đâu đấy, hoặc là ở cầu chì, hoặc là ở một cái rắc, hoặc là kể cả cái rắc chân của máy phát, hoặc là cái rắc điện nào đấy trong cái bối dây nó tiếp xúc không tốt và nó không truyền điện đến cực dương của bình ắc quy được, thì nó không nạp được bình. Vậy thì cái cách kiểm tra như thế nào? Bạn ơi, cái cách kiểm tra đơn giản là bạn lấy đồng hồ đo điện áp của hai cọc bình. Xong đó bạn mới khởi động máy lên, bạn đo tiếp điện áp của hai cọc bình. Nếu như mà điện áp của nó mà không lên được quá 13V thì tức là cái dây nó đang không phát ra điện, nó không, xin lỗi, cái dây nó
nó không sạc được bình. Đó, cái dây nó không sạc được bình, nó không tiếp điện đến bình bạn nhé. Thì bạn chỉ cần lần lại cái dây đó, và để mà xác minh một cách cụ thể thì rất đơn giản, bạn kiếm một sợi dây to, nhớ là sợi dây to khoảng 3 ly nhé. Sợi dây to khoảng 2,5 ly đến 3 ly, 2,5 ly là được rồi. Dây điện đơn to, bạn nối trực tiếp từ cái cực to đấy của máy phát đến cực dương của bình ắc quy. Nối từ cực to máy phát đến cực dương bình ắc quy. Sau đó bạn thử, nếu như mà đúng nó nạp được bình thì chính xác là cái lỗi do cái dây to đấy, thường là như thế bạn nhé. Rồi, đó là cái câu chuyện của máy phát, và rất nhiều anh em gặp, và Mạnh cũng làm một cái video nói về cái chuyện đấy rồi, cái lỗi đấy rồi. Đây, của đấy là Hoài Phạm. Xin chào Khôi Nguyễn. Nếu làm lại nòng thì có được lâu không, và chi phí để làm lại nòng thì có nhiều không? Làm lại nòng thì có những cái máy làm được rất là lâu, nhưng mà tùy từng người làm và tùy từng cái vật liệu của cái xưởng đấy. Người ta chọn vật liệu của cái nòng mà từ những cái nòng tốt nhé, có nghĩa là cái vật liệu nòng chuẩn ấy thì nó sẽ được lâu, và gia công chuẩn để nó ép vào chặn chuẩn thì nó sẽ được lâu, có vậy thôi. Và Mạnh cũng chứng kiến thấy nhiều cái làm thì không được, nhưng mà nhiều cái làm rất tốt. Thì Mạnh chỉ có thể trả lời chung như bạn như vậy. Còn cái chi phí làm nòng thì đâu đó khoảng cứ khoảng 1,2 triệu đến 1,5 triệu một nòng, 1,2 đến triệu, hoặc 1,2 đến 2 triệu một nòng, 1 đến 2 triệu một nòng, tùy nơi, một nòng nhé. Rồi, xin chào Johnny Hải. Anh cho em hỏi về turbo một xíu. Theo em biết thì có 3 loại turbo. Một là loại xài bạc chưa rõ, 2 là loại xài đạn, loại thứ 3 có thêm giải nhiệt turbo bằng nước. Vậy loại nào xài ngon hơn và bền nhất với anh? Loại xài bạc mà bạn chưa biết hả? Loại xài bạc là thông thường. Mình nghĩ là loại xài bạc là loại thông thường, là người ta xài bạc nhớt. Cái bạc nó có lớp đệm bằng nhớt. Cái bạc turbo ấy, có nghĩa là nó chạy trên cái bạc đệm và có nhớt đấy, thì là loại bình thường thôi. Mạnh cái nó lại có nhiều, Mạnh thấy nhiều đó. Thứ hai là loại bằng cái gì nhỉ, bằng bi, bằng bạc đạn, bạc thường, bạc nhớt rồi lại còn bạc đạn. Loại bằng bạc đạn thì Mạnh không đánh giá cao lắm. Bạc đạn chịu nhiệt thì cũng được, nhưng mà nói thế nào nhỉ, đạn chịu nhiệt thì nó cũng không, nói chung là một Mạnh không đánh giá cao thôi, chứ còn nó phải thật xịn. Đạn chịu nhiệt nó phải thật xịn, vì turbo nóng lắm. Thì Mạnh thường là dùng loại có cái bạc gọi là bạc nhớt, chứ không phải bạc đạn, bạc đệm bằng nhớt. Rồi có một loại có giải nhiệt turbo. Thì trên nguyên tắc, gọi là nguyên tắc và nguyên lý của turbo, thì nó là dùng cái khí thải, tức là khí nóng đấy, khí thải, cái luồng khí thải gọi là sức gió của khí thải, giống như cái trong trống này. Gió thì nó làm trong trống nó quay đây, có đơn giản có vậy thì không có cái gì phức tạp cả. Cái khí thải khi mà trong xi lanh nó đẩy ra thì nó tạo một cái luồng gió, nó làm cho cái trong trống, gọi là cái cánh tu bin cho nó oách. Nói cái tu bin cho nó nghe có vẻ tên khoa học, tên Tây, nhưng mà thật ra nó là cái trong trống. Cái trong trống nó quay, thì cái trong trống nó quay thì cái trong trống nó rất là nóng đó. Cái trong trống nó quay thì cái trong trống nó là trong trống hai cánh, một cánh bên này một cánh bên kia chạy trên cùng một cái trục, thì ở giữa cái trục nó có cái bạc hoặc có bi như bạn nói. Thì cái trong trống bên nóng, nó vì thổi nó quay thì bên này nó cũng quay theo, vì nó cùng một trục mà, giống như hai cái bánh xe cùng một trục đó, nó quay theo thì nó sẽ hút gió
từ lọc gió, hút thêm để đẩy vào trong động cơ và trong cổ hút của động cơ. Thì cái việc hút gió đấy nó sẽ làm cho áp suất của gió, áp suất của không khí bị hút vào đấy nó cao. Thì áp suất cao thì đồng nghĩa với việc là nhiệt độ cao. Nhiệt độ cao thì đồng nghĩa với việc là không khí nó sẽ loãng, nó sẽ giãn nở mà. Nó giãn nở và nó cái hàm lượng nó loãng ra, nó phình ra đấy, nó loãng. Mà không khí nó loãng thì cái có nhiều thì đốt cháy nó cũng không được hoàn hảo lắm, nó không được tuyệt vời lắm. Đấy, thế thì thưa với bạn là nếu như mà turbo mà có giải nhiệt nhá, sau khi nén turbo nó nén qua một cái két giải nhiệt. Két giải nhiệt thì cái gió nó trước khi vào trong động cơ nó sẽ cô đặc, bởi vì gió nó mát, nó cô đặc và nó nhiều oxy hơn, thì nó sẽ đốt cháy nhiên liệu tốt hơn và nó sẽ sinh công tốt hơn. Vậy thì suy ra là Mạnh cũng gặp nhiều cái động cơ mà có giải nhiệt turbo rồi, nhưng mà giải nhiệt turbo không phải là giải nhiệt cho cái turbo nó nguội đâu, mà nó giải nhiệt cái khí nén từ turbo nén vào động cơ thôi, để cho cái việc đốt cháy không khí, cái hàm lượng không khí nó đặc hơn, nó mát, nó đặc hơn, thì nó sẽ đốt cháy nhiên liệu tốt hơn, sinh công tốt hơn thôi, sinh ra công suất tốt hơn. Chứ còn bản thân Mạnh cũng chưa gặp một cái chắc là những cái máy quá to thì nó có cái giải nhiệt turbo trực tiếp ở cổ turbo, nhưng mà Mạnh biết thì là giải nhiệt không khí nạp sau turbo. Mạnh tìm cái câu hỏi tiếp theo tí nha. Nhiều anh em hỏi quá nên là hơi bị trôi. Đây là Johnny Hải rồi. Tiếp tục Tiến Đông Bùi. Chú Mạnh cho anh hỏi máy Mitsu 16D anh muốn nâng hơi lên 18 có được không? Nếu nâng hơi lên có ảnh hưởng đến hộp số không? Xin cảm ơn. 16 với 18 thì không có gì là nhiều, anh nâng vô tư đi cho nó khỏe anh nhá. Rồi, xin chào Nam Trần. Anh cho hỏi L126 lắp động cơ máy gặt DC60 có được không, ảnh hưởng gì không? Cao quá, quá cao, công suất quá cao, ga cao thì kinh khủng, mà ga thấp thì không đủ bạn nhé, không đủ tua. Ga cao thì quá tải cho số cho các cái thiết bị phía sau, nhưng mà ga thấp ấy thì nó lại không đủ tua bạn nhé. Ga thấp nó sẽ không đủ tua, mà ga cao thì lại hơi bị quá tải. Đấy, nên là bạn phải cân nhắc cho kỹ. Và Mạnh thì Mạnh thấy là không nên. Tất nhiên là cũng có nhiều anh em nói là cũng đã lắp rồi, cũng ok, nhưng mà tùy công việc, nhưng nói chung là như thế, là không nên lắp cái sự chênh lệch công suất quá cao. Bởi vì là khi mà bạn ga lên cao ấy thì nó mới đủ tua, thì công suất nó lại vọt lên cao lắm. Thế nhưng mà ghi ga thấp thì lại không đủ tua bạn nhé. Ví dụ như cái máy DC60 hoặc động cơ DC60, bạn chỉ ga một nửa ga là nó đã được 30 ngựa rồi, nửa ga đã được 30 ngựa rồi. Thì nửa ga của nó chỉ 1.200 vòng phút thôi, 1.300 vòng phút là cùng thôi bạn nhé. Nên là theo Mạnh thì không nên. Xin chào Minh Khang. Anh không làm video hướng dẫn bảo dưỡng bơm và hộp số à? Hướng dẫn bảo dưỡng bơm máy gặt, hộp số máy gặt Mạnh làm liên tục chứ? Hay là bạn đang hỏi máy cày à? Máy cày Mạnh cũng có làm vài video đấy ạ. Rồi một hôm nào đó Mạnh sẽ làm thêm video về máy cày, về bảo dưỡng bơm máy cày nhé, hộp số máy cày. Rồi, xin chào Minh Chí Kim. Mạnh ơi, cho em hỏi máy em L4508 khi nâng dàn phay lên nó cứ bị giật là sao? Nâng dàn phay lên mà bị giật thì bạn ngay lập tức khóa cái van dưới ghế ngồi lại. Đây, xin lỗi anh em cho xuống dưới đây một tí nhé. Đây, cái van này, khóa cái van ở dưới ghế ngồi này lại, vặn cùng chiều kim đồng hồ thế này là khóa này, vặn thế này là khóa này.
Đó, khóa cái van này lại. Nếu như mà nó vẫn giật, nếu như mà nó vẫn giật, cái van dưới cái ngồi Mạnh vừa quay cho anh em xem đấy, nếu như nó vẫn giật thì cái xi lanh của bạn đang có vấn đề, xi lanh piston, gioăng piston có vấn đề. Nếu như nó không giật nữa thì chắc chắn một điều là do van chia trong ngăn kéo, van kia chia ngăn kéo trong hộp rùa của bạn đang bị kém, bị lỗi bạn nha. Đang bị kém, bị lỗi thì bạn cần phải tháo ra vệ sinh điều chỉnh lại. Đấy, cứ khóa cái van đấy là biết thôi. Rồi xin chào Thiện Tâm Nguyễn, anh Mạnh chỉ mài mặt trà bơm HT bằng máy đi. Cái này nếu có điều kiện Mạnh sẽ quay cho anh em cái cách mà Mạnh già bằng máy già bằng máy tiện, già máy tiện thì nhanh. Rồi thật ra nguyên lý nó cũng giống nhau, hai cái mặt xi lanh và mặt trà phải già với nhau thì mới được. Rồi xin chào Sơn Đào, chú Mạnh cho anh hỏi máy 2201 Kubota nhớt động cơ nó phì ra ở chỗ cái gì cần ga và ở chỗ khu ốc bắt mặt máy là bị làm sao? Khu ốc bắt mặt chắc là nó ngấm sang đó thôi anh ạ. Nó từ cần ga nó ngấm sang cái khu bắt mặt máy, là cái gioăng chỉ ở chỗ cái cần ga nó kém rồi. Cái đó anh phải đột ra anh thay mới được anh nhá. Rồi xin chào Phan Khải. Mạnh máy mình 5018 VN, củ đề máy kêu kè kè mà động cơ không quay, đề trực tiếp vẫn thế. Kêu kè kè mà động cơ không quay tức là cái đề của anh phóng ấy, nó chưa tới nơi nó đã quay rồi. Nó phóng chưa tới nơi nó đã quay, nó đã xoay đề rồi, nên nó phóng cho nó kêu yeah. Đó, nó không bắt được vào trong vào cái bánh răng của bánh trớn. Đó, thế nên là anh phải tháo cái đề ra, anh bảo dưỡng đề đi. Có thể là đề của anh nó lỏng rồi, nó lỏng hoặc một lý do nào đó nó phóng nó tiếp điện sớm. Anh Phan Khải chắc chắn là phải bảo dưỡng đề đi, lỏng bạc hoặc là dơ bánh răng hoặc là bị tiếp xúc điện sớm. Rồi xin chào DT, Mạnh ơi cho mình hỏi lưu lượng bơm HT của 9395 105 có bằng nhau không? Về 105 thì Mạnh không nắm rõ, nhưng mà 9395 là bằng nhau rồi bạn nhé. Xin chào Phú Bùi, anh cho em hỏi L1 vào số lúc không ăn phải nhả côn một tí mới vào được là sao? Cái đó thì đơn thuần nó là số cơ, và nó truyền cả cái số đi, nó truyền cả cái bánh răng đi, nên là nó khó là đúng rồi. Nó phải hóc số, nó bị nghẹt số, bởi vì nó đưa cái bánh răng đi, nó không ngọt đâu. Đó là bình thường của L1, nó không ngọt đâu. Rồi xin chào Văn Đồng Nguyễn, đồng hồ máy gặt Janma số giờ nó bị mờ, sửa lợi được không anh? Ngay và luôn tháo bằng táp lô ra, mang tới cái tiệm mà điện thoại ấy, sửa chữa điện thoại ấy, nhờ người ta vệ sinh lại mạch điện ngay và luôn nhá, không là nó hỏng cái màn hình LCD là không hiển thị được. Đó, cái chân điện tử ấy nó đang kém, nó đang bị rỉ, bị truyền điện kém rồi, ngay và luôn tháo ra, mang tới cái chỗ điện thoại, tivi, người ta làm lại chân cho thì sẽ được. Xin chào Cát Phạm Văn, động cơ Janma thì tuyệt vời, nhưng hệ thống bánh răng thì nhỏ và mỏng manh nha Mạnh. Mình có xài 494 và 357 rồi, trục láp đùi thắng thì nhỏ quá, hay hư trục của 357 còn nhỏ hơn 494 nữa. Anh Cát Phạm Văn ơi, anh Cát Phạm Văn nói về cái chuyện trục đùi nhỏ của 357 là đúng, nhưng đúng trong quá khứ. Mạnh có nói là cái máy 357 này cải tiến đến thời điểm này nó rất là tốt, vì là nó đã cải tiến trục đùi to lên thêm một cấp rồi anh nhá. Đây Mạnh quay cái trục đùi cho mọi người xem.
Anh nói đúng khi mà 357 với mới ra. 357 mới ra thì đúng, nhưng với 357 bây giờ thì đây ạ. Trục đùi phê luôn. Trục đùi Mạnh. Đây, Mạnh quay cho anh em xem. Trục đùi Mạnh dám khẳng định là rất là phê về cái độ to của nó. Đây nha. Trục đùi này. Cái chỗ này hơi tối. Hơi tối. Để quay ra cái chỗ sáng hơn. Đây, tối lắm. Đây, quay ra cái con này nó có đèn xem có sáng hơn này. Đây, một cái đánh giá của anh phải nói là rất là có trải nghiệm. Đây, trục đùi này. Ôi mờ quá nhỉ. Trục đùi đây. Kém có cái đèn pin ở đây không à? Thì hay ha. 351, 357 đây. Trục đùi đây. Hy vọng là anh em sẽ nhìn thấy. Nhưng mà về cơ bản là nó đã to lên rồi. Đây. Đó. Về cơ bản là trục đùi của 351, 357 IM3 đã được cải tiến trong cái mấy năm gần đây. 2 năm gần đây là cải tiến rất là mạnh mẽ. Đó là một điều mà Mạnh đáng ghi nhận. Là chưa ổn chỗ nào thì họ cải tiến ngay chỗ đấy để ra một cái sản phẩm tốt. Và bây giờ thì không phải suy nghĩ về chuyện trục đùi nữa rồi. Những cái máy mới bây giờ là không có suy nghĩ về chuyện trục đùi bạn nhé. Cảm ơn anh đã cung cấp một cái thông tin rất là hay, rất là thực tế. Đó là một thông tin chính xác về những cái máy mà đời đầu. Rồi, xin chào anh Hòa. Con xe Yanma OS của em chạy vào tải nặng mà cầu trước kêu lục cục. Có phải cầu trước có vấn đề gì không? Có dơ nhá. Rồi, xin chào máy nông nghiệp Đắk Lắk. Anh Mạnh ơi, máy Yanma 2610 của em mới mua về, ga nửa ga trở lên nó tự tăng giảm ga liên tục là bị sao? Cái này bạn phải chỉnh lại cái hệ thống điều tốc. Hệ thống điều tốc đang có vấn đề. Hệ thống điều tốc và bơm cũng như là kim là phải cân cho chuẩn. Đó, hệ thống điều tốc là bơm kim là phải cân lại bạn nhé. Rồi, xin chào Hoài Nguyễn. Em muốn chế thêm 2 két nước vào máy gặt, liệu bơm nước có ổn không anh? Cho em xin ý kiến. 2 két nước vào máy gặt thì cũng chả vấn đề gì mà không ổn cả. Bơm thì nó cứ bơm ra, nước thì vẫn cứ trôi xuống. Bình thường. Nếu như bạn hỏi về bơm thì chả có cái gì là không được cả. Chẳng qua cái két nước nó chỉ là cái thùng. Cứ bơm vào cái thùng đấy là được. Thùng đấy nó lại chảy ngược lại xuống đáy động cơ. Đáy động cơ nó lại được hút từ bơm lên, nó lại bơm trả lại. Cái càng tốt. Rồi, xin chào Hân Lê. Chào chú Mạnh, chúc chú ngày càng phát triển trong sự nghiệp của mình, gia đình hạnh phúc, sức khỏe dồi dào. Cảm ơn anh rất là nhiều. Cảm ơn anh rất là nhiều những lời chúc rất là tuyệt vời. Rồi, cũng chúc cho anh và tất cả anh em là luôn luôn có sức khỏe và máy móc ổn định. Máy khỏe thì người khỏe. Rồi, xin chào anh Sơn Trần. Nghe nói vào Pro vàng nó phải ga lớn. Nghe nói vào Pro vàng nó phải ga lớn. Cái này thì em chưa hiểu cái câu của anh. Xin chào anh Thanh Nguyễn Hữu. Anh mới vào nghề, chú Mạnh cho anh hỏi máy anh chạy cứ cua sang bên phải nó kêu cục cục là sao vậy? Xích thì anh tăng rồi, sao thì mới. Anh cảm ơn. Em sợ là cái máy của anh đang có hiện tượng nhảy số, nhảy hướng, trượt hướng. Cái vó hướng nó trượt, cua nặng, xem là cua sang bên phải là nó trượt hướng. Nên anh xem xét lại xem là nó nhảy mà nó rung cả máy lên thì đúng rồi đó. Nó sật cả máy lên là đúng rồi, là nhảy hướng anh nhá, cái hướng ấy. Rồi, xin chào Nghĩa. Máy V2403 ăn nhớt. Cái gì? Ăn nhớt chạy có tốt, chạy còn tốt có sao không anh Mạnh? Ăn nhớt mà chạy còn tốt thì cũng được. Cứ châm nhớt vào mà chạy thôi.
Nhưng mà cụ thể là bạn nên xem nó ăn nhớt ở đâu. Nếu như ăn nhớt mà nó không có hơi thừa đó, mà ống xả lại có tí nhớt thì thường là ăn nhớt là phốt gít, bạn chỉ cần thay phốt gít là được. Nhưng mà ăn nhớt mà có tí hơi thừa xong rồi nó có khói xanh dương ấy thì không được bạn nhá. Rồi và thưa anh em, là Mạnh sẽ xin phép là đọc những câu hỏi của anh em mà gửi về nhưng mà trong khuôn khổ thời gian Mạnh chưa thể trả lời được. Đó là anh Đức Chính Lê. Đức Chính Lê. Anh Đức Chính Lê, cái ống cao su L128 là Mạnh không có đủ bộ, chỉ có của máy mới thôi. Có máy mới thôi. Hoàng Nam, Kubota 5018 làm dụng nhỏ 500m2 đến 1500m2. Có phù hợp không? Hơi nhỏ, 1500m2 là được 3 sào rồi là được. Nhưng mà một sào thì hơi nhỏ. Cũng được, nhưng hơi nhỏ. Rồi Thích Trương. Xin chào Thích Trương, Mạnh xin phép là sẽ dừng các cái câu trả lời, câu hỏi, đọc câu hỏi và trả lời, bởi vì thời gian phát trực tiếp của Mạnh là thường là 1 tiếng. Và nếu anh em nào mà thấy những cái câu trả lời của Mạnh mà có ý nghĩa thì hãy cho Mạnh một like để ủng hộ tinh thần cũng như là ủng hộ kênh của Mạnh để lan tỏa đến mọi người tốt hơn. Rồi xin chào anh Thích Trương, xin chào Tân Kim, xin chào Minh Vũ, xin chào Nghĩa, xin chào Phúc Phạm, xin chào Minh Phan, xin chào Trần Phương, xin chào Bính Đinh, xin chào miền quê lúa. Đây có anh Trần Phương hỏi là mình hỏi mua phụ tùng. Phụ tùng thì có thể đến Janma hoặc là phụ tùng janma.vn, hoặc là vào phụ tùng janma.vn, đến Janma Thanh Hóa đây ạ. Các cái đại lý của Janma, hoặc là bạn mua online thì bạn có thể vào phụ tùng janma.vn, có thể gửi đến tận nhà của bạn. Anh Bính Đinh nói về máy cấy 6 hàng IR60D với 6CMD khác nhau gì thì một video khác Mạnh sẽ so sánh hai cái máy đấy cho anh em cụ thể biết được cái kết cấu cụ thể nhé. Miền quê lúa 18, Thắng Đại, Huân Đàm, Thắng Đạt, Phúc Phạm, Tiến Vũ, xin chào Tuân Trần, xin chào Triệu Quý, xin chào Dương Trần, Quý Ngọc, xin chào Tân Kim, xin chào Toàn Tony, Lộc Thái. Rất là nhiều anh em gửi câu hỏi nhưng mà Mạnh chưa thấy đọc được trong khuôn khổ thời gian của buổi phát trực tiếp hôm nay. Xin chào Đợi Dương, Hạnh Nguyễn, Hoàng Nam, Mạnh Nguyễn, Bình Định, Tương Phạm, Tuấn Đào, anh Hoàng Tuấn, Nguyễn Hùng, Đức Nguyễn, Nguyễn Hùng. Đây có một anh nói về máy Janma, Mạnh ưu tiên nói cho anh đọc cho anh em nhé. Máy cày Janma chạy bốc vượt lầy tốt nhưng mà phụ tùng đắt khó mua, không thông dụng. Các đại lý bán phụ tùng chặt chém dân cày. Tốt nhất không nên dùng Janma, phụ tùng quá đắt và không thông dụng bằng Kubota. Rồi anh ơi, anh Tuấn Đào ơi, cái Janma đó là Janma cũ cũng như Kubota cũ thì cũng giống nhau thôi. Anh chưa có sự cảm nhận về giá cả phụ tùng chính hãng đâu. Hai cái phụ tùng chính hãng nó gần như là tương đương nhau anh nhé. Và phụ tùng của Janma chính hãng, máy cày Janma chính hãng cũng có rất là đầy đủ, và anh có thể mua tại nhà, gửi đến tại nhà luôn. Một cái giá cả cũng bây giờ là cái giá cả nó đã cân bằng với Kubota và nó rất là phải chăng rồi, nên là anh em hoàn toàn yên tâm nhé. Tất nhiên là còn một số mã nó sẽ có cái giá so với suy nghĩ của anh em là nó đang hơi bị cao là đúng, nhưng mà về nhìn chung, theo cái nhìn chung của Mạnh thì nó đã điều chỉnh và nó đã có những cái sự giảm giá về những cái mức giá mà nó rất là đồng đều so với Kubota, lấy Kubota làm chuẩn là như vậy. Còn đừng nói là không nên dùng cái gì, mà tùy từng người, tùy từng cảm nhận và tùy từng cái công việc cụ thể, bởi vì mỗi máy nó sinh ra nó có mỗi cái ưu nhược điểm và độ phù hợp khác nhau. Anh em khi mà nghiên cứu phải nghiên cứu cho kỹ, tránh trường hợp là chúng ta cứ thấy chạy theo đám đông mà chúng ta chạy theo là
nhiều khi lại thất vọng. Đó, anh em nhé. Xin chào Nguyễn Hùng. Đúng rồi, anh Nguyễn Hùng có một cái quan điểm rất là ổn. Rồi, xin chào Đức Anh Nguyễn, xin chào Nguyễn Hùng. Nguyễn Hùng, Hải Nguyễn, Hoàng Tuấn, Lê Cường, Thủy Phan, Thắng CB, Tuấn Trần, Bách Nguyễn, xin chào Dương Hoàng Văn, Hoàng Nam và Đình Vang Vũ. Rồi, đây là có rất nhiều anh em mà anh chưa thấy trả lời cái câu hỏi, đọc cái câu hỏi của anh em được, nên là rất mong anh em thông cảm và trở lại sớm vào 8 giờ 30 phút tối thứ năm hàng tuần. Cũng như nếu anh em nào mà cần Mạnh tư vấn cụ thể thì có thể bình luận sau khi tắt video này đi, thì nó sẽ thông báo trên điện thoại của Mạnh, thì Mạnh sẽ biết được anh em đang bình luận, đang hỏi, thì Mạnh sẽ trả lời cho anh em vào các cái khung giờ cụ thể trong ngày bằng việc là trả lời bình luận. Còn những anh em mà bình luận ở trên đây thì Mạnh sẽ không thể đọc hết được trong cái khuôn khổ thời gian. Chính vì thế có 2 phương án, 3 phương án đây anh em có thể trả lời hỏi, nó là hỏi trên Facebook, Messenger, Zalo và bình luận trên YouTube này là nhanh nhất. Thì hãy Zalo với Mạnh có số điện thoại 0904 987 558, hoặc là Facebook hoặc là Zalo là đều có số đó, hoặc là 0343 0398 490 986 để được Mạnh tư vấn cụ thể hơn các cái vấn đề nó căng thẳng hơn. Thì muốn ngay và luôn là như vậy. Nhưng mà nếu như mà anh em gọi điện mà Mạnh chưa thấy nghe được thì mong anh em hết sức thông cảm cho Mạnh. Xin chào Văn Hà Triệu, hết sức thông cảm cho Mạnh. Đó là Mạnh còn phải làm việc, còn phải sửa chữa máy, còn phải làm rất nhiều việc trong ngày thường. Đó. Nhưng mà anh em hãy cứ gọi bất cứ khi nào anh em cần, kể cả giờ hành chính thì càng tốt. Đó, thì cũng có lúc Mạnh rối tay, có lúc Mạnh có thể trả lời được, thì hãy gọi bất cứ khi nào và Mạnh nghe máy được thì Mạnh sẽ gọi, sẽ nghe, còn không Mạnh sẽ gọi điện lại. Xin chào Hồ Hiệp Trung. Đó là những người đã bình luận mà Mạnh chưa đọc được, và chúc anh em một lần nữa người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao, gắn bó với nghề cơ giới nông nghiệp thật lâu và làm chủ được cái máy, để cái máy nó sinh ra tiền cho chúng ta nhiều hơn, mang lại cái sự ổn định trong thu nhập của chúng ta. Và chúc anh em một buổi tối ngủ ngon, ngày mai làm việc hiệu quả. Mình xin phép được dừng buổi phát trực tiếp tại đây. Nếu anh em nào quan tâm đến những chiếc máy Yanmar này đó thì hãy gọi đến Yanmar Thanh Hóa, để biết được các cái thông tin. Số điện thoại của Yanmar Thanh Hóa là 0343 528 672 789. Đây là số điện thoại của Yanmar Thanh Hóa. Nếu quan tâm đến những cái chiếc máy Yanmar này mà Mạnh, thưa anh em, là Mạnh đánh giá rất cao cái dòng máy IM3. Mạnh thật sự là đánh giá cao cái dòng máy IM3, trong đó có 351 và 357. Anh em nào mà quan tâm đến những cái việc là đầu tư máy mới thì hãy thật sự bỏ thời gian để nghiên cứu về cái máy IM3 này. Cũng như là máy gặt thì IH là cái máy mà có bơm số động cơ và độ sạch lúa rất là cao, mà Mạnh cũng cho rằng nó là một cái cải tiến rất là mạnh mẽ, cũng như là cái điểm nhấn tốt để anh em có những cái thuận lợi sau khi mà mua máy về phục vụ bà con. Chính vì thế chúc anh em lựa chọn cho mình những cái máy hợp lý khi mà cần mua máy mới. Và Mạnh xin phép được dừng cái buổi phát trực tiếp tại đây và xin chào Văn Hà Triệu nhé. Chúc anh em ngủ ngon. Hẹn gặp lại anh em vào các video tiếp theo.